Chào mừng các em đến với kênh Cô Giang Toán. Hôm nay cô sẽ hướng dẫn các em học sinh lớp 8 củng cố kiến thức và rèn kỹ năng giải bài tập. Trước khi vào bài, các em hãy vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Bây giờ chúng ta vào bài ngày hôm nay, đó là bài luyện tập chung. Bài tập đầu tiên là bài tập 1.33. Cho biểu thức P bằng 5x thừa số với 3x bình y trừ đi 2x y bình cộng 1 trừ đi 3x y thừa số với 5x bình trừ 3x y rồi cộng với x bình y bình. Câu hỏi A là bằng cách thu gọn chứng tỏ rằng giá trị biểu thức P chỉ phụ thuộc vào biến x mà không phụ thuộc vào biến y. Và câu B là tìm giá trị của x sao cho P bằng 10. Thế thì chúng ta đi vào giải câu A, thì đầu tiên chúng ta sẽ viết đa thức P, sau đó thu gọn. Thì đa thức P bằng 5x thừa số 3x bình y trừ đi 2x y bình cộng 1 rồi trừ đi 3x y thừa số với 5x bình trừ 3x y cộng x bình y bình. Đầu tiên chúng ta thực hiện nhân đơn thức với đa thức. Đơn thức 5x nhân với đa thức 3x bình y trừ 2x y bình cộng 1 thì bằng 5 x 3 là 15, x mũ 3y trừ đi 5 x 2 là 10, x mũ 2y mũ 2. 1 nhân với 5x thì bằng cộng với 5x. Tiếp tục phần thứ hai là ta lấy đơn thức trừ 3xy nhân với đa thức 5x bình trừ 3xy. Thì chúng ta chú ý là cái 3xy nó mang dấu trừ đằng trước để cẩn thận không sai dấu. Vậy trừ 3xy nhân với 5x bình thì bằng trừ mở ngoặc. Trong ngoặc là 3xy nhân 5x bình bằng 15x mũ 3y. Còn 3xy nhân với trừ 3xy thành 9x bình y bình. Trong ngoặc đằng trước có dấu trừ, tức là lúc này chúng ta vẫn giữ lại dấu trừ trước ngoặc đó, rồi cộng với x bình y bình đằng sau. Chúng ta thực hiện bỏ dấu ngoặc. Thứ nhất thì được 5x mũ 3y trừ 10x bình y bình cộng 5x. Trước ngoặc thứ hai là dấu trừ. Như vậy, bỏ dấu ngoặc trước dấu trừ thì đổi dấu thành trừ 15x mũ 3y cộng với 9x bình y bình. Rồi cuối cùng là cộng x bình y bình. Chúng ta sắp xếp những số hạng đồng dạng lại gần nhau để thu gọn. Như vậy 15x mũ 3y với trừ 15x mũ 3y đồng dạng với nhau, chúng ta xếp lại gần nhau. Còn trừ 10x bình y bình và 9x bình y bình với cộng x bình y bình nó đồng dạng với nhau ở nhóm thứ hai. Như vậy bằng 15x mũ 3y trừ 15x mũ 3y cho vào trong ngoặc. Cộng với 9x bình y bình cộng x bình y bình rồi trừ đi 10x bình y bình. Tức là những cái số hạng có dạng x bình y bình ấy, chúng ta viết những số hạng mang dấu cộng trước, số hạng mang dấu trừ sau. Rồi cuối cùng là cộng với 5x. Bây giờ chúng ta thực hiện thu gọn các số hạng đồng dạng. Thì ở cái nhóm thứ nhất 15x mũ 3y trừ đi 15x mũ 3y thì bằng 0. 9x bình y bình cộng x bình y bình là 10x bình y bình rồi lại trừ 10x bình y bình thì nó cũng bằng 0. Như vậy kết quả cuối cùng còn số hạng thứ 3 là 5x. Thế thì sau khi chúng ta thu gọn cái đa thức P, kết quả bằng 5x, thì nó là một cái biểu thức mà chỉ phụ thuộc vào biến x mà không phụ thuộc vào biến y. Giờ chúng ta trả lời câu hỏi A. Sau khi thu gọn P bằng 5x là biểu thức chỉ phụ thuộc vào biến x mà không phụ thuộc vào biến y. Ta sang câu B là tìm giá trị của x để sao cho P bằng 10. Thì để P bằng 10 thì ta suy ra 5x bằng 10. Thực hiện chia cả hai vế cho 5 thì được x bằng 10 chia 5. Tức là x bằng 2. Do đó ta kết luận cho phần B là vậy P bằng 10 thì suy ra x bằng 2. Ta sang bài 1.34 là rút gọn biểu thức 3x bình trừ 5xy trừ 4y bình, tất cả đem nhân với cái đa thức 2x bình cộng y bình, rồi cộng với đa thức 2x mũ 4y trừ x mũ 3y mũ 3 trừ x bình y mũ 4. Tất cả cái đa thức này đem chia cho cái đơn thức là 1/5xy. Thì để giải bài toán này chúng ta thực hiện nhân chia đa thức trước rồi cộng sau. Như vậy ta lấy đa thức 3x bình trừ 5xy trừ 4y bình đem nhân với cái đa thức 2x bình cộng y bình. Sau đó thực hiện lấy cái đa thức 2x mũ 4y
trừ x mũ 3 y mũ 3 trừ x bình y mũ 4. Rồi đem chia cho đơn thức 1/5 xy. Thực hiện xong hai cái phép nhân và chia này thì bây giờ chúng ta mới thực hiện thu gọn. Đầu tiên chúng ta thực hiện nhân trước. Như vậy, ta lấy 2x bình của cái đa thức thứ hai nhân với đa thức thứ nhất là 3x bình trừ 5xy trừ 4y bình. Sau đó cộng với y bình đem nhân với cả cái đa thức 3x bình trừ 5xy trừ 4y bình. Cái đa thức thứ hai thì đem chia cho 1/5 xy, ta lấy từng số hạng chia. Như vậy là 2x mũ 4y chia cho 1/5 xy. Rồi trừ đi x mũ 3 y mũ 3 chia cho 1/5 xy. Trừ đi x bình y mũ 4 chia cho 1/5 xy. Để chúng ta thực hiện nhân đơn thức với đa thức thì 2x bình nhân 3x bình bằng 6x mũ 4. Trừ đi 2 x 5 là 10, x mũ 3y. Trừ đi 24 là 8, x bình y bình. Tiếp tục nhân cái đơn thức với đa thức thứ hai thì được 3x bình y bình trừ đi 5x y mũ 3. Rồi trừ đi 4 y mũ 4. Sang phần chia thì 2 chia 1/5 tức là 2 nhân với 5 thì bằng 10 phần hệ số. Còn phần biến là x mũ 4 chia cho x thì được x mũ 3, y chia y thì được 1, chúng ta không viết vào nữa. Tiếp tục là trừ đi x mũ 3 y mũ 3 chia cho 1/5 xy thì hệ số 1 chia 1/5 bằng nhân nghịch đạo của 5. Như vậy kết quả bằng 5. X mũ 3 chia x được x bình, y mũ 3 chia y được y bình. Trừ đi. Cũng tương tự như vậy là bằng 5 x nhân với y mũ 3. Chúng ta trừ số mũ khi chia. Bây giờ chúng ta sắp xếp cái đa thức này sao cho các cái số hạng đồng dạng lại gần nhau để chúng ta thực hiện thu gọn. Vậy bằng 6x mũ 4. Số mũ của x giảm xuống đến x mũ 3, vậy cộng 10x mũ 3. Rồi trừ đi 10x mũ 3y. Cộng với cái số hạng x bình y bình á, nó có 3 số hạng thì ta chọn số mang dấu cộng viết trước. Như vậy cộng với 3x bình y bình. Rồi trừ đi 8x bình y bình. Sau đó trừ đi 5x bình y bình. Đấy là những số hạng này đồng dạng với nhau. Còn cái số hạng trừ 5x y mũ 3 chúng ta cho vào trong ngoặc đằng trước có dấu trừ. Chúng ta có hai số hạng này. Thì trừ 5x y mũ 3 với trừ 5x y mũ 3 ta cho hai số hạng này vào trong ngoặc đằng trước có dấu trừ thì bên trong ngoặc là cộng. Tức là trừ đi tổng 5x y mũ 3 cộng với 5x y mũ 3. Cuối cùng là trừ 4 y mũ 4. Thì chúng ta thực hiện thu gọn các số hạng đồng dạng là xong. Vậy bằng 6x mũ 4 cộng 10x mũ 3 trừ 10x mũ 3y. Rồi ba số hạng ở trong ngoặc. Ta lấy hệ số là 3 trừ 8 trừ 5. Thì kết quả bằng trừ 10 x bình y bình. Rồi trừ đi 5x y mũ 3 cộng 5x y mũ 3 thì 5 cộng 5 là 10. Tức là trừ đi 10x y mũ 3. Rồi cuối cùng là trừ 4 y mũ 4. Thì đây là kết quả của bài này. Ta sang bài 1.35. Bà Khanh dự định mua x hộp sữa, mỗi hộp giá y đồng. Nhưng khi đến cửa hàng, bà Khanh thấy giá sữa đã giảm 1.500 đồng mỗi hộp, nên quyết định mua thêm 3 hộp nữa. Tìm ra thức biểu thị số tiền bà Khanh phải trả cho tổng số hộp sữa đã mua. Chúng ta vào giải bài toán là như sau. Bà Khanh dự định mua x hộp sữa thì điều kiện là x thuộc tập hợp n sao. Giá mỗi hộp là y đồng thì điều kiện là y phải lớn hơn 1.500. Bởi vì là đề bài cho là khi vào mua là sữa đã giảm 1.500 đồng. Như vậy thực tế bà Khanh mua là x cộng 3 hộp sữa. Và giá mỗi hộp là y trừ 1.500 đồng. Như vậy từ đây chúng ta tính số tiền bà Khanh phải trả cho tổng số hộp sữa đã mua là ta lấy số hộp sữa nhân với giá tiền
tức là lấy x cộng 3 nhân với y trừ 1500. Đơn vị của nó là đồng. Vậy đa thức cần tìm là t bằng x cộng 3 thừa số với y trừ 1500. Ta thực hiện phép nhân hai đa thức thì được xy cộng với 3y trừ 1500x và trừ đi 4500. Ta sang bài 1.36. Câu A là tìm đơn thức B nếu 4x mũ 3y bình chia cho B thì bằng trừ 2xy. Câu B là với đơn thức B tìm được ở câu A, hãy tìm đơn thức H để 4x mũ 3y bình trừ đi 3x bình y mũ 3, tất cả đem chia cho B thì bằng trừ 2xy cộng với H. Ta phải giải câu A. Ta có 4x mũ 3 y bình chia cho B bằng trừ 2xy. Thì từ đây ta sẽ suy ra B. B sẽ bằng 4x mũ 3 y bình chia cho thương của nó là trừ 2xy. Chúng ta thực hiện chia hai đơn thức cho nhau. Phần hệ số 4 chia cho trừ 2 thì kết quả là trừ 2. Phần biến x mũ 3 chia cho x được x bình, còn y bình chia y được y. Như vậy kết quả là trừ 2x bình y. Ta sang câu B. 4x mũ 3 y bình trừ 3x bình y mũ 3, tất cả đem chia cho đơn thức B thì kết quả bằng trừ 2xy cộng với H. Ở câu A ta đã tìm được đơn thức B là trừ 2x bình y, cho nên lúc này ta thay B bằng trừ 2x bình y vào trong cái biểu thức của phần B. Thì ta được là 4x mũ 3 y bình trừ 3x bình y mũ 3, tất cả đem chia cho trừ 2x bình y. Thì thương của nó là trừ 2xy cộng với H. Bây giờ chúng ta thực hiện thu gọn ở bên vế trái bằng cách thực hiện chia một đa thức cho một đơn thức. Sau đó chúng ta sẽ thực hiện tính H sau. Như vậy ở vế bên trái chính là 4x mũ 3 y bình ta đem chia cho trừ 2x bình y. Rồi trừ đi 3x bình y mũ 3 chia cho trừ 2x bình y. Ta chép lại vế phải là trừ 2xy cộng với H. Giờ ta thực hiện chia đơn thức cho đơn thức. Thì 4x mũ 3 y bình chia cho trừ 2x bình y thì được kết quả là trừ 2xy. Còn trừ 3x bình y mũ 3 chia cho trừ 2x bình y thì chia trừ bằng cộng. Phần hệ số là 3/2. Phần biến x bình chia x bình được 1, còn y mũ 3 chia cho y thì được y mũ 2. Như vậy kết quả là 3/2 y bình. Với bên phải là trừ 2xy cộng H. Từ đây chúng ta sẽ tính cái đơn thức H bằng cách ta chuyển vế cái trừ 2xy sang vế bên trái và lật lại thì ta được H bằng trừ 2xy cộng 3/2 y bình. Rồi trừ 2xy chuyển vế sang thì đổi dấu thành cộng 2xy. Như vậy đơn thức H bằng là 2xy trừ đi 2xy rồi cộng 3/2 y bình. 2xy trừ 2xy thì bằng 0, là nó triệt tiêu, như vậy còn lại là 3/2 y bình. Do đó ta kết luận vậy đơn thức H bằng 3/2 y bình. Sang bài 1.37. Câu A là tìm đơn thức C biết 5x y bình nhân C bằng 10x mũ 3 y mũ 3. Và câu B là với đơn thức C tìm được ở câu A, hãy tìm đơn thức K sao cho K cộng 5x y bình tất cả đem nhân với C thì bằng 6x mũ 4y cộng với 10x mũ 3 y mũ 3. Ta đi vào giải phần A như sau. Ta có 5x y bình nhân C bằng 10x mũ 3 y mũ 3. Từ đây ta suy ra C sẽ bằng 10x mũ 3 y mũ 3 đem chia cho 5x y bình. Muốn tìm một thừa số ta lấy tích chia thừa số đã biết đấy. Thực hiện chia thì hệ số 10 chia 5 được 2, x mũ 3 chia x được x mũ 2, còn y mũ 3 chia y mũ 2 được y. Ta sang phần B. Phần B thì chúng ta sẽ thay C bằng 2x bình y vào biểu thức thì ta được là K cộng với 5x y bình
tất cả đem nhân với C, tức là nhân với 2x bình y, thì bằng 6x mũ 4y cộng với 10x mũ 3y mũ 3. Như vậy, để tìm đơn thức K thì đầu tiên chúng ta tính K cộng với 5x y bình, tức là một thừa số của vế trái. Thì ta chia cả hai vế cho 2x bình y đó. Do đó ta được K cộng 5x y bình sẽ bằng 6x mũ 4y cộng 10x mũ 3y mũ 3. Rồi tất cả đem chia cho 2x bình y. Như vậy để tính cái đơn thức K thì chúng ta chỉ cần chuyển cái 5x y bình sang vế phải. Ta được K bằng 6x mũ 4y cộng 10x mũ 3y mũ 3 chia cho 2x bình y. Rồi thực hiện chuyển cái số hạng 5x y bình ở vế trái sang vế phải thành trừ 5x y bình. Bây giờ chúng ta thực hiện chia đa thức cho đơn thức. Phần hệ số 6 chia 2 được 3, x mũ 4 chia x bình được x bình, còn y chia y được 1 không viết. Tiếp theo là 10x mũ 3y mũ 3 chia cho 2x bình y thì được 5x y bình, rồi trừ 5x y bình. Cộng trừ 5x y bình thì nó triệt tiêu, như vậy còn lại là 3x bình. Do đó ta kết luận là vậy K bằng 3x bình. Ta sang bài 1.38. Chuyện rằng rùa chạy đua với thỏ, thỏ chạy nhanh gấp 60 lần rùa, nhưng chỉ sau t phút chạy, thỏ đã dừng lại mặc dù chưa đến đích. Do mải chơi, thỏ không biết rằng rùa vẫn cần mẫn chạy liên tục trong 90 t phút và đến đích trước thỏ. Câu hỏi A. Gọi V mét trên phút là vận tốc chạy của rùa. Hãy viết đơn thức biểu thị quãng đường mà thỏ và rùa đã chạy. Câu hỏi B. Hỏi rùa đã chạy được quãng đường dài gấp bao nhiêu lần quãng đường thỏ đã chạy. Chúng ta vào giải bài toán này như sau. Chúng ta chú ý đề bài là thỏ chạy nhanh gấp 60 lần rùa và sau t phút chạy. Sau đó thỏ dừng lại. Còn rùa thì chạy cần mẫn liên tục trong 90 x t phút và đến đích trước thỏ. Bây giờ câu A. Ta theo hướng dẫn của bài gọi V mét trên phút là vận tốc chạy của rùa. Thì điều kiện là V phải lớn hơn 0. Từ đây chúng ta sẽ suy ra quãng đường rùa chạy là ký hiệu quãng đường là S. Như vậy chúng ta ghi là SR, tức là quãng đường của rùa. Thì bằng vận tốc nhân với thời gian, tức là bằng V nhân 90t. Chúng ta viết gọn lại là bằng 90 VT, đơn vị là mét. Tiếp theo chúng ta cũng đi tính vận tốc của thỏ và quãng đường thỏ chạy. Thì vận tốc thỏ chạy là gấp 60 lần rùa, cho nên chúng ta ghi là 60 nhân V, đơn vị là mét trên phút. Chúng ta cũng tính quãng đường thỏ chạy là quãng đường ký hiệu là S và ghi chữ T vào đấy, tức là quãng đường của thỏ là 60 nhân VT, đơn vị là mét. Vì đề bài yêu cầu viết các đơn thức biểu thị quãng đường mà thỏ và rùa đã chạy, do đó chúng ta trả lời như sau. Vậy đơn thức biểu thị quãng đường của thỏ là 60 V nhân T. Còn đơn thức biểu thị quãng đường của rùa là 90 V nhân T. Ta sang câu B là hỏi rùa đã chạy được quãng đường dài gấp bao nhiêu lần quãng đường thỏ đã chạy. Thì ta lấy quãng đường của rùa chia cho quãng đường của thỏ, tức là SR chia cho ST. Thay vào thì bằng 90 VT chia cho 60 VT. Thực hiện phép chia thì kết quả bằng 1,5. Do đó ta trả lời câu B. Là vậy quãng đường rùa chạy dài gấp 1,5 lần quãng đường thỏ đã chạy. Và qua bài toán này thì chúng ta cũng có thể rút kinh nghiệm là trong quá trình học tập, nếu mình có chậm chăng nữa thì chịu khó vẫn thành công. Bài học hôm nay tạm dừng tại đây.
Các em vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Cô thân ái chào các em.